Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn thực hiện một chuyến hành trình khám phá xã Vĩnh Bình của tỉnh An Giang, một vùng quê yên bình của miền Tây Nam Bộ. Hiện mình đang đi trên khu vực chợ Cái Nứa của xã Vĩnh Bình, tỉnh An Giang. Từ đây mình sẽ chạy dọc theo tuyến lộ nông thôn ven theo dòng kênh, đi qua những xóm dân cư, những căn nhà nằm xen giữa vườn cây, ruộng đồng và những không gian rất đặc trưng của vùng quê miền Tây. Và điểm cuối của hành trình hôm nay là khu vực chợ Vĩnh Thuận thuộc xã Vĩnh Phong của tỉnh An Giang. Và bây giờ hãy cùng mình bắt đầu hành trình hôm nay nhé. Rời khu vực chợ Cái Nứa, mình sẽ bắt đầu đi vào tuyến lộ nông thôn. Càng đi xa khu vực chợ, không gian trở nên yên tĩnh hơn. Hai bên đường, nhà cửa người dân sinh sống thưa dần, thay vào đó là những khu vườn cây xanh mát. Một điểm đáng chú ý trong hành trình hôm nay là tuyến đường nông thôn từ khu vực chợ Cái Nứa của xã Vĩnh Bình đi về hướng chợ Vĩnh Thuận hiện nay đã có diện mạo khác so với trước đây. Con đường được mở rộng và trở nên thông thoáng hơn, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại, giao thương và vận chuyển hàng hóa giữa các khu dân cư. Hai bên đường vẫn là những căn nhà, vườn cây, ruộng đồng và dòng kênh quen thuộc, nhưng diện mạo giao thông đã có nhiều thay đổi. Một con đường rộng và thông thoáng không chỉ giúp việc đi lại dễ dàng hơn mà còn góp phần tạo động lực cho kinh tế địa phương phát triển. Hành trình hôm nay, chúng ta sẽ có thể cảm nhận rõ sự thay đổi của vùng nông thôn của xã Vĩnh Bình, tỉnh An Giang. Đây chính là hình ảnh của vùng nông thôn đang từng bước phát triển. Cuộc sống hiện đại hơn, giao thông thuận tiện hơn, nhưng những nét bình dị vốn có của miền quê vẫn được giữ lại. Có lẽ chính sự kết hợp giữa cảnh quan tự nhiên, đời sống người dân và những thay đổi về hạ tầng đã tạo nên nét thú vị cho tuyến đường mà chúng ta đang khám phá hôm nay.
đến đây là cầu Nhà Đông. Qua cầu là trường tiểu học và trung học cơ sở Bình Minh. Nông thôn xã Vĩnh Bình của tỉnh An Giang. Càng đi sâu vào tuyến đường, chúng ta càng bắt gặp những xóm nhà nằm dọc hai bên đường. Đây là kiểu cảnh quan đặc trưng của vùng nông thôn miền Tây. Nhà cửa người dân thường không tập trung quá dày như ở khu vực đô thị. Giữa những căn nhà vẫn còn những khoảng đất trống, vườn cây hoặc khu vực sản xuất của gia đình. Phía sau nhà gắn liền với đồng ruộng vuông nuôi trồng thủy sản của người dân. Xã Vĩnh Bình mới của tỉnh An Giang được thành lập trên cơ sở sáp nhập 3 xã Vĩnh Bình Bắc, Vĩnh Bình Nam và xã Bình Minh thuộc huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang cũ. Sau sáp nhập, xã Vĩnh Bình của tỉnh An Giang có diện tích là 159,68 km², dân số là 43.575 người, mật độ dân số đạt 559 người trên 1 km².
Đi dọc theo tuyến đường nông thôn của xã Vĩnh Bình, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy một điều rất đặc trưng của vùng quê nơi đây. Đó là đời sống của người dân vẫn gắn bó mật thiết với sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản. Trong đó, cây lúa vẫn giữ vai trò quan trọng trong đời sống sản xuất của nhiều hộ gia đình. Bên cạnh cây lúa, mô hình kết hợp giữa lúa và thủy sản, đặc biệt là tôm, cua cũng đang phát triển ở một số khu vực. Đây là cách sản xuất phù hợp với điều kiện tự nhiên của vùng đất, giúp người dân tận dụng hiệu quả diện tích đất và nguồn nước để phát triển kinh tế gia đình. Không chỉ có sản xuất nông nghiệp, một số hộ dân còn mở các dịch vụ mua bán nhỏ lẻ và kinh doanh phục vụ nhu cầu sinh hoạt của bà con trong khu vực. Những cửa hàng, quán ăn, quán cà phê, điểm mua bán hàng hóa nằm dọc tuyến đường nông thôn. Tuy không lớn nhưng lại đóng vai trò khá thiết thực trong đời sống hàng ngày của người dân nơi đây. Tất cả đã góp phần tạo nên một diện mạo mới cho vùng nông thôn của xã Vĩnh Bình, tỉnh An Giang. Có thể nói kinh tế của người dân nơi đây đang được hình thành từ nhiều nguồn khác nhau, từ cây lúa, con tôm cho đến buôn bán nhỏ lẻ và các hoạt động dịch vụ. Mỗi ngành nghề đều góp một phần vào cuộc sống gia đình và tạo nên sức sống cho vùng quê. Và chính từ những công việc bình dị ấy, người dân đang từng ngày xây dựng cuộc sống ổn định hơn, từng bước làm cho quê hương ngày càng khởi sắc. Đường nông thôn của xã Vĩnh Bình từ chợ Cái Nứa đến chợ Vĩnh Thuận.
Càng gần khu vực chợ Vĩnh Thuận, mật độ nhà cửa và hoạt động giao thông cũng bắt đầu có sự thay đổi. Sau một đoạn đường dài đi qua không gian yên tĩnh, chúng ta dần cảm nhận được nhịp sống trở nên sôi động hơn. Đây cũng là một đặc điểm thú vị của những chuyến đi khám phá nông thôn. Chỉ trong một hành trình, chúng ta có thể đi qua nhiều không gian khác nhau, từ khu vực chợ đông đúc đến những con đường nhỏ ven kênh, những xóm nhà dân cư, những ruộng lúa vườn cây. Sau đó lại quay trở lại khu vực có đông người qua lại. Tất cả nằm trên một hành trình. Bây giờ mình đã đến khu vực chợ Vĩnh Thuận của xã Vĩnh Phong, tỉnh An Giang. Hàng quán ven đường cũng bắt đầu xuất hiện, xe máy lưu thông qua lại nhiều hơn. Chợ Vĩnh Thuận là một chợ truyền thống phục vụ hoạt động mua bán tại khu vực Vĩnh Thuận, tỉnh An Giang. Đây là một trong những điểm giao thương quan trọng của địa phương, góp phần kết nối nông dân, thương lái và các cơ sở thu mua trong khu vực. Chợ mang đặc trưng của chợ nông thôn vùng đồng bằng sông Cửu Long, nơi hoạt động mua bán thường gắn với mùa vụ. Các mặt hàng giao dịch có thể bao gồm lúa gạo, thủy sản và các sản phẩm phục vụ sản xuất nông nghiệp, phản ánh thế mạnh kinh tế của khu vực Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Phong của tỉnh An Giang. Và đến đây, hành trình hôm nay của mình cũng xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành với mình đi hết quãng đường. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn trong hành trình tiếp theo nhé.